Hey, cho các bạn thì hôm nay em sẽ làm lại cái clip mình trồng lại cái cây sứ khi mà nhận từ vườn về nha quý anh chị. Thì thường những cây sứ mà khi nhổ bầu đất ra lúc quý anh chị nhận nó thì nó như thế này ha. Thì có cây thì nó rụng lá hơn nha quý anh chị. Nó nằm trong rỗng do nó thiếu oxy ha. Thì nó sẽ có trường hợp là rụng lá ha, và nó như vậy. Thì quý anh chị về thì em khuyên quý anh chị là mình nên tỉa rễ ha. Quý anh chị tỉa rễ thì đơn giản thôi, quý anh chị tỉa từ trên xuống nha quý anh chị ha. Quý anh chị có thể vô tư tỉa nha, tỉa từ trên xuống, tỉa như thế này ha. Để mà lấy nét lại cái đó. Quý anh chị tỉa thì quý anh chị tỉa sơ sơ thôi nha. Thì hôm nay em cũng sẽ nói sơ sơ lại cái cách mình tỉa rễ rồi mình sẽ trồng lại ha, rồi cũng trả lời xung quanh những cái câu hỏi mà quý anh chị thường hỏi là cây sứ bị rụng lá là nó bị cái gì ha, rồi mình xịt thuốc gì cho cây ha, bỏ phân gì thì sẵn em cũng sẽ gói gọn trong một cái video này nha quý anh chị có thể xem theo dõi ha. Thì đây là những cái kinh nghiệm mà em rút kết từ cái vườn của em ha. Thì hôm nay em sẽ chia sẻ lại cho quý anh chị là những cái loại thuốc nào em xịt thấy hiệu quả thì em chia sẻ, mà những loại thuốc này là bảo đảm quý anh chị là mua rất dễ trên thị trường nha, quý anh chị có thể mua. Thì mình tỉa như thế này quý anh chị, rồi sau đó quý anh chị tỉa bỏ bớt một phần rễ cám dưới đây nha, bỏ bớt một phần rễ cám thì em cắt đại nó đi. Quý anh chị cắt bỏ bớt những cái rễ này nha quý anh chị ha. Bỏ bớt những cái rễ cám này. Thì sau khi mình tỉa gọn được như vậy thì quý anh chị đi rửa lại ha. Quý anh chị rửa lại, quý anh chị rửa nó sạch, sau đó quý anh chị đem phơi. Thì em cũng sẽ một lần nữa em sẽ phân tích lại là lý do là tại sao mình phải phơi nha quý anh chị. Thì quý anh chị nên nhớ rằng ở xung quanh mình luôn luôn lúc nào là cũng có vi khuẩn nha quý anh chị. Vi khuẩn có lợi và vi khuẩn có hại nha. Cho nên quý anh chị khi mà quý anh chị tạo cái vết hở trên cái cây sứ mà quý anh chị không đem ra ngoài nắng, quý anh chị phơi, và nắng là nắng trực tiếp nha, thì những cái con vi khuẩn nó sẽ gặp ánh nắng trực tiếp, nó sẽ làm chết những cái con vi khuẩn đó. Thì cái cây mình nó sẽ sau đó cái cây mình nó sẽ kéo mài, nó lành lại, thì lúc đó con vi khuẩn nó không tấn công vô được theo cái vết hở này nha quý anh chị. Còn nếu mà vết hở về quý anh chị để nơi ẩm thấp thì hên xui, có khi này nó hư, có khi nó không, chứ quý anh chị đừng nói là sao tao để trong mát, tao đâu có phơi đâu, cũng đâu có thối, đó là hên xui. Nhưng mà để an toàn thì quý anh chị nên bắt buộc phải phơi nắng nha. Phơi nắng nguyên nhân là ánh nắng trực tiếp thì những con vi khuẩn này là nó sẽ chết. Và quý anh chị nên nhớ là luôn luôn bên cạnh mình lúc nào sống cũng có vi khuẩn. Nếu mà một cái môi trường mà vô khuẩn thì nó sẽ không có cái nó không có tự nhiên được nha quý anh chị. Quý anh chị thấy như cái rau mình để ở trong mát, mình để kỹ nó vẫn úng vẫn thối, đó là do vi khuẩn chứ không phải là ấy nha quý anh chị. Cho nên rau rồi mà nó lỡ nó hư thì quý anh chị bỏ đi nha, đó là do vi khuẩn nó làm nó bị úng á. Rồi như vậy ha, thì quý anh chị phơi nắng giùm em khoảng nửa tiếng, quý anh chị trở bên rồi quý anh chị phơi mặt bên đây khoảng nửa tiếng rồi quý anh chị đem vô cỡ đó thôi. Nhưng quý anh chị lâu quá là nó sẽ bị cháy nắng đó nha, nắng quá thì nó sẽ cháy nắng á. Rồi quý anh chị đem vô để khoảng 3-4 ngày 4 ngày gì đó, một tuần nửa tháng gì cũng được, rồi quý anh chị trồng lại nha. Thì cái cây này tỉa cây nữa thôi nha quý anh chị, cây này cũng đẹp nè, chứ mà tỉa hết cái này thì cái video nó dài lắm. Thì cái cây này, cái rễ này nó cũng bự nhưng mà cũng phải cắt luôn nha quý anh chị. Nhìn cái cây kệ nó đi. Thì cũng có nhiều anh chị hỏi là cái cây sứ nó bị rụng lá, thì em cũng xin trả lời với anh chị như thế này. Cây sứ rụng lá thì nó có rất là nhiều nguyên nhân luôn. Nhưng mà nó rụng lá do nấm bệnh thì quý chị nhìn sẽ thấy cái lá nó bị những cái đốm ở dưới đây, dưới đây nó sẽ có những cái đốm
ha, đó là nấm do nó bị rụng lá do nấm bệnh ha. Còn nó rụng lá mà cái lá của quý chị nó nhìn như vậy thôi, nó vàng vàng là nó rụng, đó là do cây là thường là cây sứ nó thiếu nước nó cũng rụng lá nha quý chị. Cây sứ đang sung mà quý chị để nó thiếu nước thì nó sẽ tự động nó bỏ lá được, nó nuôi cái những lá non hơn nha, bỏ lá già đó. Rồi sốc nhẹ, thí dụ như mà trời đang nắng mà quý chị mỗi ngày quý chị thông thường sứ này nhiều khi mấy chị để 4-5 ngày mới tưới lần đó, thì đang nắng mà đất nó cũng đang khô đất nữa, trời mưa thì nó cũng sẽ dẫn đến tình trạng là rụng lá. Nhưng mà những cái đó thì nó hoàn toàn là không vô hại nha quý chị. Nó rụng lá đó thì giúp cái cây sứ mình nó sẽ, những cái cây nhánh này nè, nó nhận được nắng, nó sẽ làm cái già những cái cành này hơn nha. Và quý anh chị lưu ý giùm em, mình trồng sứ nếu có điều kiện thì quý anh chị nên để nắng 100% ha. Nếu cái đó là nếu có điều kiện là để nắng 100% nha quý anh chị. Còn quý anh chị như cái nhà mình thí dụ như trồng sân thượng đó thì phải chịu thôi ha. Nhưng mà nếu mà được cái nhà mình quay về cái hướng bắc hoặc hướng đông á, thì nói chung là trồng cây rất là tốt. Còn cái hướng tây á, nhà mình quay hướng tây á, thì tại vì chỉ nhận được nắng buổi chiều thôi ha, cho nên á, những cái cây trồng cái nhà có mặt tiền quay về hướng tây á, thì mình trồng cây thì nó không có bằng nha quý chị. Tại cây mình nó chỉ được có nắng rất chiều không. Thì cái cây sứ là quý anh chị nên để nó phun nắng thì nó tốt nhất ha, nếu có điều kiện. Rồi sau khi quý anh chị tỉa thì quý anh chị cũng tỉa bớt một phần rễ này nha quý anh chị. Thì nếu mà xây lại cái vấn đề mà rụng lá, nếu mà bị bình thường như vậy thì quý anh chị không cần xịt thuốc nha. Và cái đó là cái này là em chia sẻ thật tình, cái vườn của em nhiều khi có thể 1 tháng 2 tháng em chưa phun thuốc nấm nha, vẫn bị nấm bệnh nhưng mà em không xịt. Tại vì cái rụng lá đó cũng không có ảnh hưởng gì quý anh chị. Quan trọng là quý anh chị làm cho nó được cái đất ha, cái đất trồng của mình nó tươi xốp thì bảo đảm quý anh chị là cái cây nó sẽ không bị hư nha. Còn những cái nhánh nào quý anh chị lưu ý khi mà có hoa dày, nhiều khi cái nhược điểm của sứ là nó sẽ giữ nước trong cái ống này nè, cái nó thúi cái nhũng cái bông này nó ăn xuống cái ngọn thì quý anh chị phải dùng dao cắt bỏ ha, cắt bỏ. Rồi còn nếu mà quý anh chị muốn mà phun thuốc á, thì trước tiên thì mình đang nói tới cái thôi phun thuốc đi, thì quý anh chị có thể em đúc kết được là hai cái thằng này ha, rất là hay. Thì thằng này á, là Alias này thì nó mắc ai nha chứ không có rẻ nha. Một gói dạng 100g thì khoảng 4-50 gì đó. Quý anh chị ra các cửa hàng thực vật là sẽ có nha. Phi xanh chai này cũng khoảng trăm mấy ha. Thì cái này là 100g mà xịt được là 2 bình 40 lít nước. Thì tất nhiên quý anh chị sẽ xịt là 1 lít nước là 2g này ha. Còn nếu mà ngừa thì quý anh chị có thể xịt 3 lít nước, 1g 1 lít nước. Còn mình xịt trị bệnh đó là 2g cho 1 lít nước nha, 2g cho 1 lít nước. Rồi cộng với này 1 cc ha, 1 cc cho 1 lít nước thì quý anh chị phun ha, thì rất là hiệu quả nha. Cái này là trị bệnh nha. Còn quý anh chị cái này phòng ngừa thì quý anh chị có thể mua đi than hoặc xịt cái này thì cũng được, nhưng mà xịt cái liều nó thấp hơn. Có thể quý anh chị xịt là 1 cc 1 lít nước, 1g 1 lít nước ha, cộng với cái này thì 1 cc 1 lít nước ha. Rồi cái này nói chung là nó không có nóng cây lắm. Cái này, còn cái này thì nó lưu dẫn 2 chiều nha quý anh chị. Đó, quý anh chị mua giùm em cái bộ này, bảo đảm với quý anh chị xịt là nó rất là ok nha. Còn nó sâu thì đây Go Got One nha quý anh chị, Go Got One, nhưng mà thành phần nó là cũng Ambamitin ha. Thì cái dòng này nó có cái có chai nước nữa nha quý anh chị, nhưng mà cái nước quý anh chị em khuyên quý anh chị xịt sâu không nên xịt những loại thuốc nước, tại vì trên cây sứ nó rất là mẫn cảm với thuốc nha. Cho nên thuốc nước nó thường là nhũ dầu, cho nên nó rất là nóng, quý anh chị xịt là cái cây nó dễ bị rớt lá ha. Em khuyên quý anh chị nên xịt cái loại bột thì cũng là Ambamitin, nhưng mà quý anh chị miễn có cái dòng chữ này nè, đó, cái hoạt chất ha, thì quý anh chị mua là được rồi, chứ không phải cần là Go Got One gì hết á, miễn có cái hoạt chất là Ambamitin này ha. Rồi 5%,
gì đó. Thì quý anh chị mua, quý anh chị dùng không mua loại nứa nha, loại nứa là nó thường là nó nhũ dầu cho nên nó rất là nóng cây. Rồi còn cái phần tiếp theo á, là em cũng sẵn tiện em nói luôn là sau khi trồng lại, để em trồng lại ha. Đây sẽ trồng lại thì quý anh chị kích rễ thì em thường nói là quý anh chị khuyên quý anh chị nên kích rễ ha. Thì quý anh chị xem nếu mà mình có mua được, mua còn không mua được thì quý anh chị ra cái hỏi thuốc kích rễ dòng Humix á, này là Super Humix nha quý chị, Super Humix nha. Cái chai này cũng rẻ. Rồi với cái này là Decamon này cộng với này. Thì cái Decamon này nó cũng như là Atonit thôi, nó là cũng như là một thằng Atonit, nhưng mà tại vì nhiều khi Atonit bữa nay nó hết á, em lấy cái này ra em demo cho quý anh chị xem nha. Thì đây là Super Humix, thì đại khái là quý anh chị mua cái nào mà có Humix là được rồi ha. Rồi Decamon ha, hoặc là Atonit. Thì cái này sử dụng như thế nào ha quý anh chị? Cái này là quý anh chị pha là 2C cho 1 lít nước nha, 2C cho 1 lít nước. Còn cái này á, thì nó có 10g mà 20 lít nước thì quý anh chị tính coi. Cái 10 ml mà 20 lít nước hả? Đó là 2 lít nước, 1 ml là 1 lít. Thì quý anh chị có thể chích một lỗ về quý anh chị để trọng xuống này nó nhiễu về là 20 giọt là 1cc nha quý chị ha. 1cc cho 2 lít nước cái này ha, 1cc cho 2 lít nước. Đó quý anh chị tới một lần thứ nhất. Rồi khoảng 1 tuần sau quý anh chị tưới thêm 1 lần nữa là bảo đảm quý anh chị bỏ luôn nha, không có xịt, không có tưới nữa nha, vừa tưới vừa phun lên luôn nha quý chị, vừa tưới vừa phun lên cái cây luôn. Rồi ok, cái này là phần kích rễ nha. Thì một là Atonit, hai là cái dòng Super Humix này ha. Đó, hoặc là cái này là người ta kêu là Super Hum ha. Cái này là Decamon. Đó. Rồi còn cách trồng là như thế này nhé. Trồng em cũng có chuẩn bị đủ hết luôn. Thì chất trồng là quan trọng nha quý chị. Chất trồng thì quý anh chị lưu ý ha. Chất trồng thì quý anh chị pha là tỷ lệ là 1 thao trấu ha. Quý anh chị nếu mà lượng ít quý anh chị lượng thao á, 1 thao trấu thì 2 thao sơ dừa, 2 thao tro ha. Vậy đó. Rồi quý anh chị cộng với 1 thao phân bò, không có phân bò thì phân bò là nhiều lắm quý anh chị, đi mua cũng dễ lắm ha. Rồi quý anh chị nhớ lại giùm em nha. 1 thao trấu thì 2 thao sơ dừa, 2 thao tro ha, tro đen á, với 1 thao phân bò. Quý anh chị ủ, quý anh chị trộn đều, quý anh chị tưới nước thật là đậm ha. Rồi quý anh chị tưới nếu quý anh chị có điều kiện thì tưới cái thằng men vi sinh ha, mấy thằng như tinh nấm trichoderma quý anh chị ha, làm cho cái đất mình nó sạch hơn, nó chết khuẩn ha. Đó, nó quay một. Rồi quý anh chị nếu mà cái mùa này mùa mưa thì quý anh chị không có trộn cát cũng được ha. Quý anh chị muốn trộn cá thì trộn thêm 1 thao cá nữa nha quý anh chị ha. Còn quý anh chị không muốn thì không trộn thì cũng không sao. Rồi khi trồng thì quý anh chị, một là sử dụng phân vàng như thế này nha. Phân này là phân tan chậm, này phân tan chậm của thằng Thái Lan ha. Đây mình ít thì em khuyên quý anh chị nên trồng phân này nha, nó đỡ lắm, 3 tháng quý anh chị mới bỏ 1 lần. Còn hoặc là phân hữu cơ, phân gà Dynamit nha quý anh chị. Thì phân vàng này á, thì quý anh chị có thể bỏ trực tiếp ở dưới, nằm ở dưới ha, nằm ở dưới đây luôn, rồi quý anh chị xới về. Còn cái phân gà là quý anh chị bỏ vậy là dở lắm nha quý anh chị ha. Phân gà là quý anh chị chỉ bỏ ở khúc trên thôi, chứ anh chị bỏ dưới đây là cái giai đoạn đầu cái cây sứ mình nó chưa có phát triển rễ á, là cái phân gà nó là một cái dòng phân hữu cơ á, cho nên nó lúc mà người ta xử lý á, nó có trộn 3 cái nấm trico đó, cho nên nó rất là nóng nha. Khi mà có độ ẩm á, cái phân nó rất là nóng lên đó, làm cái bộ rễ mình phát triển không nổi đâu nha. Thì cái phân tan chậm này thì quý anh chị có thể trộn vô luôn vậy rồi quý anh chị trồng nha. Thì trồng thì quý anh chị cũng trồng đừng có đôn cao lắm vậy ha. Đó. Thì quý anh chị trồng quan trọng nhất là chất trồng.
Cái thứ hai á là trồng trong cái chậu, tương xứng nha quý anh chị. Cỡ cái củ sứ nhỏ như vậy thì quý anh chị trồng trong cái chậu C10 đó. Quý anh chị gan cái mặt chậu là 1 gan cho em, cỡ 1 gan cho em thôi nha. Nếu quý anh chị mà muốn lên cái chậu lớn á, thì quý anh chị có thể trồng ở trong đây, dưỡng cho rễ nó ra mạnh rồi á, thì quý anh chị đưa ra chậu lớn thì ok nha. Còn quý anh chị mà cỡ cây mà nhổ chậu về rồi á, mà quý anh chị đưa vô cái chậu bự như vậy nha là nó chết, em bảo đảm với quý anh chị nó chết đó nha. Còn quý anh chị trồng trong chỗ này em bao hàng cho quý anh chị trồng không bao giờ chết. Nhưng mà cái này là em demo, là em trồng cho quý anh chị xem, nhưng mà quý anh chị là phải là phơi nắng để trong mát khoảng 2-3 ngày 4-5 ngày gì đó thì quý anh chị mới trồng nha. Còn cái này là em làm demo cho nên em trồng liền, thì chú em nhổ ra em phơi ha quý anh chị, chứ không phải là trồng nha. Đó, còn nếu quý anh chị là bỏ phân gà, phân Dynamit rồi đó thì quý anh chị có thể trồng cả này rồi quý anh chị mới bỏ phân lên nha. Bỏ phân lên rồi quý anh chị bỏ thêm một lớp nữa, thí dụ như vậy đi, rồi quý anh chị bỏ một lớp phân hữu cơ lên, rồi quý anh chị bỏ thêm một lớp phân nữa, chứ không có để ở dưới đáy như cái phân vàng này nha quý anh chị. Rồi thì chỉ như vậy thôi. Rồi khi trồng quý anh chị có thể để trong mát, bóng râm, tránh mưa nha, khoảng 3-4 ngày gì đó. Thì lúc mới trồng vậy quý anh chị có thể tưới kích rễ. Thì kích rễ hồi nãy em đã nói rồi đó, thì là Atonit hoặc là thằng này ha, hoặc là Super Hum. Đại khái là cái dòng này nó là có 80% là humic acid nha quý anh chị ha. Đó. Nó là dòng hữu cơ, này nó là cũng chiết xuất từ cái cây vậy, nó cũng là dạng sinh học thôi quý anh chị. Hữu cơ nha, dạng hữu cơ. Quý anh chị có thể phun trực tiếp trên đây luôn nha. Phun trên đây rồi quý anh chị phun dưới đây luôn. Đó. Thì buổi trưa hôm nay á, thì em chỉ xoay quanh cái vấn đề trồng ha, và những cái kinh nghiệm của em trồng sứ trong khoảng thời gian 3 năm ha, 2 năm rưỡi 3 năm thì chia sẻ cho quý anh chị ha. Rồi chào tạm biệt quý anh chị nha, chúc quý anh chị có những cây sứ đẹp ha. Rồi chào tạm biệt quý anh chị.